keycap là phím dùng trên bàn phím cơ. Công dụng chính của keycap là tạo ra trải nghiệm gõ tốt nhất dành cho người sử dụng bàn phím cơ. Ngày nay với sự phát triển của công nghệ thì rất nhiều hãng đã có thể làm ra những loại keycap chất lượng cao, có khả năng đem lại nhiều cảm giác gõ khác nhau cũng như là cá nhân hóa theo từng sở thích của người sử dụng. Profile keycap là thông số về độ cao và độ nghiêng của keycap. Remote Profile keycap thì sẽ đem lại cho anh em những cảm giác gõ, âm thanh gõ và độ thẩm mỹ là khác nhau. Keycap phím thường được sản xuất từ nhựa ABS, PBT hoặc PC và một số các hãng còn có thể sản xuất một số các bản giới hạn bằng kim loại chẳng hạn. Và đó là